Ok. Mục đích của video ngày hôm nay là cùng xem lại vlog đầu tiên của mình. Và mình sẽ kể cho các bạn nghe về những điều chưa kể về vlog đầu tiên. Ôi mẹ ơi, rồi mình sẽ cho các bạn thấy là mình dựng cái điện thoại này lên bằng cách như thế nào mà nó cứ rung lắc như vậy. Nhưng mà xem nào. Mưa lại hôm nay có hai điều thú vị mà mình muốn. Ok, intro này là thành phẩm edit đầu tiên của mình luôn á. Mà cái chỗ mà mình đang quay này cũng là cái chỗ mà mình đang ngồi luôn nè. Tại vì chỗ này vắng, ít người qua lại, ánh sáng tốt nữa. Ánh sáng ngày hôm nay thì không tốt bằng hôm đó. Hôm đó thì nắng chói chang luôn á. Bạn nhìn mình kìa, nắng chiếu cũng không mở mắt lên nổi luôn. Hôm nay thì trời âm u lắm. Trời, khoan đã. Các bạn biết tại sao không? Bây giờ là đỡ lắm rồi đó. Tối hôm qua á, trời mưa mà mưa tầm tã mà sấm chớp đùng đùng luôn á, kiểu như là Thiên lôi và Thor và thần giớt đều hợp lại để đánh sấm sét xuống một lần nhé. Mà mình nằm ngủ, mình tưởng là mình chết tới nơi rồi, có nghĩa là nhà mình rung lắc. Sao bé không lắc. Như này nè, mình sẽ cho các bạn coi. Ôi, đáng sợ vãi luôn. mình cùng trở lại với ngày nắng đẹp hôm đó nào. Buổi sáng trước khi đến trường thì mình đi volunteer Oregon Food Bank. Phải đầy đủ mũ nón, tập giày như thế này thì mới bảo. Sáng nay mình cũng vừa mới đi volunteer Oregon Food Bank xong. Nhưng mà mình nhận ra một điều là không phải lúc Mình cứ tưởng là mình sẽ có kịp thời gian để làm xong cái video này trước khi mà mình phải đi học, nhưng mà cuối cùng vẫn không kịp. Cho nên là mình phải đi ăn khoai của mình. bỏ cái ly trà sữa này vô tủ lạnh để cho nó bảo toàn cái sự ngon và lạnh của nó, để rồi khi mà mình quay lại mình quay tiếp thì mình vẫn cần trà sữa nấu. Đây ngoan nha, chị sẽ trở lại sớm thôi. Chào mọi người, mình đã trở lại rồi đây. Ok, mình trở lại với khúc nào đó hồi nãy mà mình bỏ lỡ nha. Thôi thì sẵn đây mình đang set up, mình cho các bạn xem luôn. Làm cách nào mà mình để điện thoại. Đây chính là cái setup của mình đó các bạn. Thì các bạn thấy cái chỗ này không? Đó là cái chỗ mà mình nhét cái camera vào để mà mình quay phim đó. Thế mình sáng tạo chưa? Thôi, mình bắt đầu nào, uống miếng nước đã. Về Oregon Food Bank thì có hai điều thú vị nữa mà mình muốn kể cho bạn nghe. Điều thứ nhất đó là mỗi ngày sau 2 tiếng volunteer xong á, thì người ta sẽ thông báo cho mình là ngày hôm đó mình đã chuẩn bị được bao nhiêu pound thức ăn. Và với cái số lượng pound thức ăn đó thì mỗi một người tình nguyện chuẩn bị được bao nhiêu khẩu phần ăn cho người khác. Theo tổ chức cứu trợ nạn đói lớn nhất của Mỹ, tên của tổ chức đó là Feeding America, thì người ta bảo một khẩu phần ăn là khoảng 1.2 pounds. Thì ngày hôm đó tụi mình làm, không phải tụi mình mà tất cả mọi người làm được 14.781 pounds, cả cà rốt và khoai tây luôn. Nếu mà chia ra 1.2 pounds cho mỗi người hôm đó chắc cũng tầm 20 hoặc là 20 mấy volunteers, thì mỗi người đã chuẩn bị được 202 khẩu phần ăn cho những người khác. Quá tuyệt vời mọi người ơi, cảm thấy rất là hãnh diện luôn á. Giống như một câu nói của Rachel Berry, hình như tên của cô đó là như vậy trong phim Glee á. Cô bảo là being a part of something special makes you feel special á. Đúng, chính xác là như vậy luôn á. Mình cảm thấy mỗi lần mà đi volunteer cảm thấy rất là tuyệt vời. Thì đó là điều thứ nhất. Điều thứ hai á, khi mà đi volunteer mình gặp được những cái người rất là thú vị luôn. Kiểu như hôm đó mình đi volunteer, mình gặp một nhóm người từ ngân hàng Chase. Người ta cũng tổ chức cho nhân viên của người ta tới đó volunteer. Người ta cũng tổ chức cho nhân viên của người ta tới đó volunteer. Các bạn hãy tưởng tượng đi, ví dụ như các bạn học về ngành ngân hàng, xong rồi đi volunteer ở đó, rồi gặp những người đang thực sự làm ở cái thị trường ngân hàng luôn. Cảm giác
giống như là make connection rất là quan trọng khi mà bạn học đại học á, mà từ những cái hoạt động tình nguyện như thế này mà bạn tìm được những cái người đã ở trong cái thị trường làm việc, xong rồi mình chắc chắn với các bạn một điều, khi mà một người ta đi làm rồi á, mà người ta biết là mình đang học về cái ngành mà người ta đang làm á, người ta sẵn sàng giúp đỡ các bạn. Ví dụ như là cho các bạn, ví dụ mình không biết rõ lắm về ngân hàng, nhưng mà ví dụ như ngành của mình thì người ta có thể sẽ cho mình shadow cái ngày làm việc của người ta, có nghĩa là đi theo người ta xem là một ngày làm việc như thế nào. Thì như vậy rất là có ích cho những bạn, đặc biệt là năm nhất năm 2, khi mà các bạn chỉ vừa mới xác định ngành của mình thôi mà không biết là mình có thật sự thích ngành này hay không, thì những cái shadowing đó nó rất là bổ ích. Tại vì khi mà mình đi, mình thấy một ngày của người ta làm cái gì, trong cái môi trường như thế nào, thì mình biết đây đúng là cái mình thích làm, mình muốn làm, hoặc là mình cần phải chọn ngành khác vậy. Thì đó lại là một cái mặt tốt khác, ngoài cái chuyện mà mình cảm thấy vui khi mà mình giúp đỡ được người khác. Mình ngại quá. Các bạn để ý thì thấy là mình đang ngồi ở chỗ khác đúng không? Tại vì chỗ hồi nãy mình ngồi á, là khi mình lên thì đã có người khác ngồi ở đó rồi. Là kiểu người nói xong rồi có người ngồi bên cạnh, nó ngại ghê. Mà may là nói bằng tiếng Việt đó, kiểu người ta cũng chả hiểu gì cho nên là người ta cũng không quan tâm lắm. Ơi, mình xem tiếp nào. Trên đường về trường thì ghé ngang Pioneer Square nghe nhạc. Đông nhỉ. Vì một lý do nào đó mà âm nhạc và con người làm cho mình cảm thấy rất là vui vẻ. Thì thật sự là như vậy mọi người, cho mình pause một chút. Nói chung là mình là một kiểu người ít nói, nếu mà bạn bè mình coi thì bạn bè mình cũng biết là những này không nói nhiều lắm. Tại vì mình thích quan sát mọi người lắm, nhưng mà không phải lúc nào quan sát mọi người cũng vui. Tại vì mình quan sát khi mà người ta buồn, mình cũng có thấy buồn lây luôn. Nhưng mà ở những cái nơi như thế này á, mọi người vui vẻ nói chuyện với nhau, xong rồi nhảy múa ca hát á, trời ơi là mình cảm thấy rất là ấm lòng luôn á. Mình thấy vui ghê lắm luôn á, kiểu như hòa vào niềm vui của mọi người á. Và mình bắt Max về trường. Max là một loại phương tiện công cộng ở đây. Nó có tên cho nó giống như cách mà mình đặt tên cho chiếc xe của mình vậy á. Ở Việt Nam mình có chiếc xe tên là Dương Hào. Thế thôi. Đến trường thì mình ghé ngang nhà sách để mua chai nước, vì cái tội mình ngơ mà làm mất 2 chai nước trong một mùa hè. Sau khi mà mình đăng vlog đầu tiên lên á, có đứa bạn mình nhắn tin bảo là trời mày giàu ghê, Hydrofast mà mày mua mất 2 cái, mua thêm cái thứ ba. Đây là cái Hydrofast đầu tiên mà mình được sở hữu luôn á, nó mắc kinh khủng mọi người. Một cái chai nước mà tưởng tượng 30 mấy đồng là 3 bữa ăn ngoài lận á. Nhưng mà mình thích nó dữ lắm cho nên là mình quyết định mua một cái. Và nếu mất thì thôi mình sẽ nhận từ đây, cuối đời không mua nữa. Nhưng mà đây là Hydrofast đầu tiên của mình, 2 cái trước. Một cái là mình xài từ hồi năm đầu tiên mình qua đây, mất uổng cực. Còn một cái là mình được department của mình tặng, trời ơi càng uổng hơn nữa. Kiểu không phải ai cũng được tặng mà mình được tặng xong là mất. Nhưng mà uổng mình thấy có lỗi nữa. Sau đó là mình vào phòng lab ở khoa mình. Nhìn vậy thôi mà nó nhỏ siêu siêu à. Nhìn như vậy thôi, có nghĩa là cái bao thì bự cỡ như thế này, nhưng mà mở cái bao ra thì cũng có thêm một cái vỉ nhựa cũng bự cỡ đó, nhỏ hơn một chút. Xong rồi trong cái vỉ nhựa đó mới là cái bánh bía. Mà cái vỉ nhựa bự như thế này thì cái bánh bía chỉ cần đúng như đây thôi, đúng như đây thôi mọi người. Vậy đó, lần đầu tiên mình thấy một cái bánh bía mà size tí hơn như vậy luôn. Đây là 2 cái bánh bía đậu xanh, đó là đồ ăn trưa của mình cùng với một hộp táo mà mình mang theo. Đó là reaction thật của mình khi mà mình đi làm á, không phải là dàn dựng đâu. Sang gym để đi bơi, nhưng mà mình ngại lắm cho nên không dám mang điện thoại. Sẽ có một video nói, một video riêng luôn nói về chuyện đi bơi của mình nha. Ở trong video này có xuất hiện một vài bóng dáng của những người bạn của mình đó. Hôm đó các chị dẫn mình đi ăn gà. Thì sau khi mình đăng lên á, mọi người cũng comment hoặc là share kêu là các bạn có thấy dáng tôi ở trong video không, hay là ấy có chị xuất hiện kìa, các kiểu. Thì cho em mình cho em ở đây mình nhỏ nhất, trời thích ghê. Cho em dành ra vài giây shout out cho những người bạn của em đã xuất hiện trong clip. Em xin lỗi mọi người là vì em đã âm thầm lặng lẽ quay mà không nói cho mọi người biết, tại vì em ngại lắm luôn. Em nói chung là ngại lắm. Cái chuyện làm vlog nó tới em đợi tới bây giờ mới làm là cũng tại vì em ngại á. Cho nên là em cứ âm thầm lặng lẽ quay mà kiểu giấu giếm á. Nhưng mà cảm ơn chị Thúy, chị Linh, em Đức Huy và anh Quý và anh Đăng đã hôm đó đã đi ăn gà và đi bơi chung với mọi người.
Cảm ơn mọi người đã một phần nào đó tay chân mọi người đã xuất hiện trong video của em, và lần tới em hứa là nếu mà có rút máy ra quay thì em sẽ nói cho mọi người biết để mọi người chuẩn bị tinh thần, hoặc là mọi người có thể làm bất cứ điều gì mọi người muốn. Và cảm ơn mọi người ủng hộ em, đã ủng hộ em coi tiếp nào. Cho nên là tại sao lại không? Coi cái đây mới nhớ các bạn, nếu ai biết nhiều về việc bản quyền nhạc đồ này nọ khi mà mình sử dụng để đăng lên YouTube á, thì mọi người hãy nói cho mình biết nha. Tại vì mình cũng có một khúc đoạn nhạc đó ở cuối clip á, mà thì mình không biết bài đó là bài gì thật sự, là cái thứ nhất. Hi. You went to Kung Fu Tea? Yeah, That's in Beaverton, right? No, they actually have a store in Pioneer Square. Square. Oh, okay. Yeah, pretty close. That's so cool. You're gonna be famous. No, I don't think so. But I'm doing a reaction video of my first vlog. Do you want to appear on that? Wait, is it still going? Yeah, I can just stop for a I while. interrupted you. No, not at all. Mọi người nhớ hồi nãy mình bảo là có một bạn ngồi ở gần mình khi mà mình quay vlog đó. Nhớ là bạn của mình. Chị đó lớn hơn mình nhưng mà bây giờ kiểu chị đó đã biết là mình đang quay vlog rồi á, giờ người nói ngại vãi luôn. Nhưng mà trời, nói chung là cũng tình cờ, cái khi mà mình nhìn qua thì mình cũng không biết đó là chị đó. Chị đó nhìn qua cũng không biết đó là mình luôn, mà con cháu của chị đó tên là Mia. Nó kiểu chị đó bảo là nó cứ thích chạy qua đây hoài, xong rồi cuối cùng nó đã sống chuồng rồi nó chạy qua đây thì mới phát hiện ra là thì ra là bạn của nhau mà nãy giờ mà ngồi không biết. Thì là trùng hợp. Mắc cười ghê. Ok, các bạn đã sẵn sàng cho sự thật cuối cùng của vlog đầu tiên chưa? Đó chính là Sau khi ăn uống no nê thì bạn mình chở mình về nhà. khi mà mình nói là mình về nhà đó, mình không phải là về nhà của mình mà là mình về nhà của một người bạn. Tại vì kiểu cái video đầu tiên này của mình á, mình không có tính chèn tiếng vào, mình chỉ tính là để hình ảnh rồi để nhạc. Xong rồi Mình coi một cái vlog khác của một cái anh trên YouTube, ảnh làm việc luôn, xong rồi anh cũng có hình ảnh, cũng có nhạc, anh cũng không quay ảnh nhiều, chỉ là cảnh thôi, nhưng mà ảnh chèn tiếng vào giải thích là giờ đó ngày đó ảnh làm gì, cho nên là kiểu trời ơi, video của mình nếu mà không nói gì thì chán lắm. cho nên là cái voice over đó là cái cuối cùng mà mình chèn vào. Như các bạn coi, các bạn cũng thấy là nó có rất là nhiều cái lỗi rồi cái kiểu luôn, mà giọng mình còn kiểu rất là low energy á. Thực ra bây giờ chất giọng mình cũng kiểu thều thào thôi, giọng mình nó cũng là kiểu nhỏ low voice sẵn rồi, nhưng mà mình sẽ cố gắng cải thiện về cái mặt đó. Thì đó là vì cái lý do như vậy, là ban đầu không có tính chèn tiếng vào cho nên là clip rất là ngắn. Nếu mà mình muốn ngồi mình nói, mình giải thích nhiều thì lại không có thời gian, cho nên là bảo về nhà cho nó ngắn gọn như vậy. Nhưng mà thật ra là hôm đó mình về nhà bạn của mình, tại vì nhà mình cũng khá là xa trường, mà hôm đó đi ăn thì trễ, cho nên là mình qua nhà bạn mình ngủ luôn. Sorry to interrupt. Yes. You have a private event that's going Okay, I'll be leaving soon. Okay. Thanks for letting me know. Vlog hôm nay của mình đã có hai khách mời rồi đó mọi người. Mới là chiếc vlog thứ 2 thôi mà đã có khách mời rồi, vui ghê. Ok, thế thôi. Thì thật ra là mình đã chuẩn bị một chiếc vlog khác cho mọi người rồi, nhưng mà còn một vài cảnh mình muốn chèn vào mà chưa có cơ hội chèn vào được. Thì mong là mọi người sẽ thích video này và hãy chờ đón video thứ 3 của mình nha. Cảm ơn mọi người. Hẹn gặp lại. Lần trước á, không, nói chung là các bạn nhớ like, comment và subscribe cho channel của mình nha. Cơ bản thì đó là một ngày mùa hè của mình ở xứ sở cờ hoa. Đấy.